Đâu thử test âm thanh được. Ok chưa? Ok. Ok thôi, âm thanh là ok, mình bắt đầu thôi. Hi, chào các anh chị và các bạn. Hôm nay Tâm và các anh chị lại gặp nhau trên cái hành trình kiếm tiền từ đầu tư chứng khoán. Và chủ đề hôm nay đó là giải pháp giao dịch cổ phiếu tự động có tại cái trading bot. Thì đầu tiên đó là mình sẽ đi vào cái ý tưởng và cái triết lý để tạo ra cái sản phẩm này tại cái trading bot. Thì nếu mà mình hiện tại bây giờ các cái phương tiện truyền thông đồ thì rất là nhiều, thì và cũng rất là nhiều đội nhóm, mình sẽ rất là dễ thấy là trên thị trường mình sẽ rất là nhiều cái tín hiệu mua bán của rất là nhiều bạn, nhiều nhóm mình đưa ra. Thì mình thấy được là tín hiệu mua bán thông thường thật sự không phải là cái lời giải để giúp cho có lời trong đầu tư chứng khoán. Nếu mà mình đã tham gia rất là nhiều đội nhóm rồi nhiều cái group chứng khoán hay là gì vân vân, thì các anh chị và các bạn sẽ cảm thấy rõ được cái vấn đề này. Còn cái vấn đề thứ hai nữa đó là thị trường hiện tại những năm gần đây thì nó luôn luôn biến động, những sự kiện bất ngờ luôn luôn rất là dễ xảy ra và mình không thể nào mà đoán trước được. Ví dụ như là một cái sự kiện như mình đang nắm giữ danh mục thì tự nhiên thứ sáu đang yên ổn thì sáng thứ hai Dow Jones mình mở ra mình thấy là Dow Jones đã giảm đi 500-600 điểm, thì đương nhiên đây là những cái sự kiện bất ngờ, thì có thể là nó sẽ tác động tới thị trường Việt Nam giảm hay là cái gì đó thì làm cho mình bất ngờ. Thì đây là những cái sự kiện gần như là mình không thể kiểm soát được. Thì ngoài ra có những sự kiện như là Tâm thường thấy như một số anh chị thường mình bị hoảng loạn ở những ngày đầu tuần, ví dụ như tin về một cái cuộc chiến tranh mới, những cái hoặc là những cái tin bất lợi mà họ lại đưa ra vào những cái buổi chiều tối sau giờ giao dịch đồ vân vân, hoặc là những cái tin đồn thất thiệt. Thì làm sao là chúng ta phải cần xây dựng lên những cái chiến lược hành động để giải quyết được những cái sự kiện đó một cách hợp lý và an toàn cho cái tài khoản của chúng ta. Thì dù bất cứ những cái biến động nào thì cái danh mục đầu tư của chúng ta vẫn vận hành một cách an toàn và có lợi nhuận ổn định. Đó là những cái yếu tố mà tại các trên bot đã xây dựng để giải quyết cho các anh chị những cái bài toán mà gặp ở trên. Thì hôm nay mình sẽ cung cấp cho anh chị, tại sao mình nói là ở đây là không phải là tín hiệu mua bán thông thường, mà tại các trên bot hôm nay là sẽ cung cấp cho anh chị là một cái giải pháp toàn diện. Thì trong đó là mình sẽ từ cái việc mà nhận diện cơ hội mua bán, rồi quản lý những cái công cụ để giúp cho anh chị quản lý những cái giao dịch đó, những cái phương pháp để mình phân tán những cái rủi ro trong danh mục, để khi mà có những sự kiện bất ngờ thì cũng không tác động quá nhiều đến tài sản của mình trên cổ phiếu vân vân. Thì nó sẽ giúp cho nhà đầu tư thì có hai tiêu chí, đó là vừa kiếm lời ổn định theo từng năm và vừa kiểm soát được những cái rủi ro ở mức thấp và chấp nhận được trong quá trình đầu tư. Đó là cái ý tưởng và triết lý của Trading Bot để tạo ra cái sản phẩm này. Thì Tâm muốn chia sẻ cho anh chị để mình hiểu rõ cái sản phẩm này. Thì mình sẽ vào cái phần nội dung của buổi hôm nay. Thì nội dung của buổi hôm nay đầu tiên đó là mình sẽ định nghĩa lại cho các anh chị là hệ thống giao dịch toàn diện là gì, và hệ thống giao dịch có tại cái Trading Bot là như thế nào. Cái phần kế tiếp đó là 4 bộ phận tạo nên một cái hệ thống giao dịch. Bộ phận tạo tín hiệu giao dịch, rồi giải thích cho anh chị là cái bộ phận để chọn lọc cổ phiếu real time để mình bỏ những cổ phiếu đó vào danh mục của mình. Rồi cái bộ phận thứ ba đó là cái bộ phận quản lý tỷ trọng cái size trung tâm. Thì rồi cái bộ phận cuối cùng đó là cái bộ phận quản lý và vận hành tuân thủ thực hiện những cái chiến lược đó. Và cái phần cuối cùng đó là Tâm sẽ chia sẻ với anh chị là các cái thông số về hiệu suất backtest của cái giải pháp giao dịch này có tại kênh Bot theo 4-5 năm gần đây là như thế nào.
Thì đầu tiên đó là mình sẽ đi vào cái hệ thống giao dịch toàn diện là gì. Thì hiện tại bây giờ nếu mà mình nhìn trên thị trường á, thì mình sẽ thấy là rất nhiều anh chị hoặc là nhiều đội nhóm sẽ mỗi ngày sẽ cung cấp cho anh chị những cái cơ hội mua, rồi cơ hội mua bán rồi nó đơn lẻ. Thì đây nó chỉ là, nếu mà mình nói đúng, đây chỉ là một cái tín hiệu mua bán đơn lẻ, nó không phải là một cái hệ thống giao dịch. Rồi cái kế tiếp đó là tài sản của anh chị thì mình cũng có giới hạn. Thì không thể nào là mỗi ngày mình thấy tín hiệu mua bán tới là cả 20-30 mã, rồi ngày kế tiếp lại cũng có liên tục như vậy. Thì mình phải cần có những cái yếu tố nào để mình chọn lọc những cái tín hiệu đó là những cái cổ phiếu nào để mình đưa vào danh mục cho mình. Chứ không thể nào là mình có khả năng mua được một lúc mình có thể 100-200 mã, là đâu có chuyện đó được, và nó cũng không có tạo ra mình một cái hiệu suất có lời nó tốt được. Rồi cái vấn đề thứ ba đó là thật sự một giao dịch có lời hoặc là một giao dịch lỗ, nó không có nghĩa là chúng ta sẽ thắng lợi được một cái giao dịch dài hạn. Nếu mà anh chị mình nhìn rõ được đó là ở giai đoạn 2020, 2021 thị trường tăng rất là nhiều và rất là nhiều anh chị kiếm lời rất là nhiều, vài lần tài sản. Nhưng mà tại sao mà bắt đầu qua năm 2022 hay năm 2023 là chúng ta lại lót lại, và có thể là có nhiều anh chị là lót âm luôn cái phần lời của mình đã có từ trước và âm luôn trong cái phần tài sản của mình có trước đó. Thì và những năm, nếu mà mình nhìn lại lịch sử ở những giai đoạn trước năm 2020 trở lại trước, thì thị trường nó cũng liên tục có những đợt sóng tăng và đợt sóng giảm. Thì tại sao mà chúng ta sau một đợt sóng tăng rất lớn nhưng mà tới một cái đợt sóng giảm là tài sản của mình lại mất đi những phần lời và lỗ luôn cái phần vốn của mình? Thì chúng ta cần phải có những cái giải pháp như thế nào để kiếm được cái lợi nhuận ổn định. Thì theo cái định nghĩa của Cashing Bot thì thắng lợi dài hạn sẽ là lợi nhuận duy trì ổn định, mình sẽ nhân với cái mức thời gian. Có nghĩa là có thể là năm đó mình sẽ duy trì ở mức, ví dụ như những năm thuận lợi thì mình duy trì ở mức 50-60%, những năm bất lợi thì mình vẫn duy trì được ổn định ở mức lợi nhuận là khoảng 10-20%. Thì theo cái lợi nhuận tích lũy theo từng năm thì tài sản của mình sẽ ngày càng tăng, tại vì mình hạn chế được những cái năm lỗ làm cho mất đi cái phần tài sản của mình. Thì theo cái định nghĩa chính xác của hệ thống giao dịch toàn diện thì nó sẽ bao gồm là đầu tiên là chọn lọc và xây dựng cái danh mục cổ phiếu tối ưu. Rồi kế tiếp đó sẽ là mình sẽ giám sát thực hiện các cái kế hoạch mua bán cho từng cổ phiếu. Có thể là mình sẽ, nếu mà đây là trade thực tế thì mình sẽ hiểu được tại sao mà mình không thể mà nắm giữ một lúc nhiều cổ phiếu được. Tại vì khi mà sự kiện hoặc là sự cố thị trường nó diễn ra thì gần như là mình không có thể nào mà mình có thể đánh giá và nhận biết được là vậy thì bây giờ mình nên bán con nào, giữ lại con nào, hoặc là bán bao nhiêu, rồi cắt lỗ đồ như thế nào. Nghĩa là lúc đó mình sẽ rất là rối. Tại sao mình có cái vấn đề đó là tại vì mình không có một cái kế hoạch cụ thể cho từng cái cổ phiếu đó. Thì hệ thống giao dịch toàn diện nó bắt buộc là mỗi cổ phiếu mình đã bỏ vào trong danh mục thì mình phải có một cái kế hoạch chi tiết từng cái bước đi, ví dụ như dựa vào cái ngữ cảnh thị trường lúc đó. Ví dụ tới lúc nào mình cần phải bán, tới lúc nào mình cần phải mua thêm, tới lúc nào mình cần phải chốt lời ra khỏi thị trường. Thì đó là những cái thứ mà mình cần phải có trong một kế hoạch giao dịch. Và một cái phần kế tiếp mà Tâm thấy được là mình trong những cái thị trường biến động như hiện tại bây giờ và càng về sau nữa, đó là mình phải có một cái phương pháp để mình quản lý được cái tỷ trọng cổ phiếu theo từng ngữ cảnh của thị trường. Cái này thì mình sẽ nói như thế nào? Cái này thì nó là một cái phương pháp để giúp cho anh chị, ví dụ như dù mình gặp những cái sự kiện bất ngờ, ví dụ như hồi nãy Tâm có nói là ví dụ như Dow Jones mình tự nhiên giữ qua tuần hay Dow Jones giảm 600 điểm,
hoặc là một cái sự kiện giống như là ở đây mình xin phép nhắc lại là giống như một cái sự kiện về cổ phiếu VN Direct, về công ty VN Direct có gặp một sự cố về về mạng, về giao dịch, hoặc là những cái tin tức, tin đồn, đồ thất thiệt, đồ tự nhiên phát sinh đột ngột trên mạng, thì đó là những cái sự kiện là gần như mình không thể nào kiểm soát được. Thì cái cách duy nhất của mình là mình phải có được một cái phương pháp quản lý tỷ trọng cổ phiếu để làm sao là có những lúc thị trường nó thuận lợi thì mình phải là cái hệ thống của mình nó phải cho mình mở rộng cái phần tài sản để mình giao dịch cổ phiếu để cho mình đạt được những cái lợi nhuận cao nhất. Còn có những thời điểm mà giống như là thị trường rủi ro thì mình cần phải giảm lại cái vị thế mình đang nắm giữ cổ phiếu để mình dôi ra cái phần nhiều cái phần tiền mặt, để cho nếu mà sự kiện bất ngờ xảy ra trong những cái giai đoạn đó thì nó cũng không ảnh hưởng đến quá nhiều cái phần tổng tài sản của mình. Đó thì cái hệ thống giao dịch toàn diện nó sẽ bao gồm là chọn lọc xây dựng cổ phiếu và quản lý cho anh chị từng cái kế hoạch mua bán, cũng như là đề xuất cho anh chị tỷ trọng giao dịch cổ phiếu theo từng cái ngữ cảnh. Thì nó nhằm mục đích duy nhất đó là duy trì hiệu quả trading ổn định và có lời bất chấp sự biến động liên tục của thị trường. Cái đó là một cái tiêu chí để mình cần phải đạt được trong một cái hệ thống giao dịch toàn diện. Thì ở đây là Tâm đưa ra hai cái ví dụ về những cái thứ mà mình thường thấy trên thị trường. Ví dụ như nhiều bạn sẽ đưa ra ok một biểu đồ và mình sẽ có một cái quy tắc nào đó để anh chị thấy là có những mũi tên hướng lên là mua và mũi tên hướng xuống là bán. Thì đây chỉ là hai cái quy tắc về để đưa ra một cái tín hiệu mua bán, chứ nó không phải là một cái hệ thống giao dịch. Hệ thống giao dịch nó sẽ bao gồm nhiều thứ, đây chỉ là một thành phần ở trong đó thôi, để đó cho mình dễ hiểu. Thì đây là cái giải pháp giao dịch hệ thống cổ phiếu có tại TradingBot. Thì cái giải pháp giao dịch cổ phiếu này thì nó là cái giải pháp toàn diện. Tại vì sao nó sẽ có 4 cái module. Cái module thứ nhất đó là tạo lập và quản lý các cái kế hoạch giao dịch, có nghĩa là mỗi một cái cổ phiếu của anh chị sẽ luôn luôn đi kèm, mỗi một cái kế hoạch mua sẽ luôn luôn đi kèm một cái kế hoạch để quản lý tới cái thời điểm nào thì nên bán, thời điểm nào nên cắt lỗ, và thời điểm nào thì nó sẽ đưa cho anh chị chi tiết những cái hành động đó một cách cụ thể để mình có khả năng xử lý theo những cái biến động thị trường mà không có gì gọi là bất ngờ. Cái module thứ hai đó là ví dụ như sau khi mình tạo lập và quản lý các cái nhiều cổ phiếu như vậy thì mình cần phải chọn lọc ví dụ như 4 hay 6 cổ phiếu hay 8 cổ phiếu để mình bỏ vào danh mục của mình. Ví dụ như có 100 cổ phiếu cùng có cùng cái thời điểm về cho tín hiệu mua hoặc là đúng một cái quy tắc mua, nhưng mà cái tài sản của mình thì thật sự anh chị chỉ có thể bỏ được trong tài sản của mình là chừng 4 tới 8 cổ phiếu. Thì làm sao có, anh chị phải cần một cái quy tắc để mình lọc được, để mình chọn được những cái cổ phiếu nào để tối ưu để mình bỏ vào danh mục để cho cái hiệu suất lợi nhuận của danh mục mình nó đạt đến mức tối ưu nhất. Thì đây là cái module thứ hai mà bên TradingBot sẽ cung cấp cho anh chị, là nó sẽ lọc cho mình những cổ phiếu nào là tối ưu và có khả năng là ưu tú nhất, tiềm năng nhất để mình bỏ vào danh mục của mình. Rồi cái module thứ ba đó là một cái module mà hồi nãy tôi có nói là điều phối tỷ trọng giao dịch trung tâm, có nghĩa là nó sẽ tự động phân tích và nhận biết được dựa trên các cái chỉ báo hoặc là những cái định lượng để nó đề xuất cho anh chị là cái thời điểm đó là mình nên giải ngân ví dụ như 25, 50% hoặc là 100% hoặc là 150% cái tài sản trên cổ phiếu. Thì tùy theo cái ngữ cảnh thị trường đó thì nó sẽ đề xuất cho mình. Và cái cuối cùng thì ba cái module phía trên là ba cái độc lập, nó thực hiện riêng lẻ hết. Cái module thứ tư là ví dụ như nếu mà mình đã có chuẩn bị sẵn sàng hết mọi thứ nhưng mà mình không có thời gian để mình thực hiện hành động đó, hoặc là
mình bị cảm tính trong quá trình giao dịch. Thì giống như là mình thấy một cơ hội rất là ok, nhưng mà mình cảm giác là giá này cao quá thì mình không dám thực hiện. Hoặc là tự nhiên sáng đó mình đọc một cái tin, mình thấy một cái tin về chiến tranh hay gì, mình lật đật lên thôi tôi bán hết danh mục cho nó an toàn. Nhưng thật sự như vậy đó, nó là không có đúng trong một quy tắc giao dịch. Thật sự những cái tin về sự kiện chưa chắc gì thị trường nó đã giảm, hoặc là chưa chắc gì nó đã tác động lên cổ phiếu của các anh chị. Thì cái module thứ tư này nó sẽ giúp cho các anh chị là vận hành và quản lý những cái chiến lược đó, những cái kế hoạch ở trên ba module kia một cách mà tự động và đảm bảo cho anh chị là thực hiện đúng kế hoạch 100%. Ngoài ra thì nó sẽ cung cấp cho mình những cái tín hiệu để cho anh chị là có khả năng an tâm trong quá trình đầu tư. Ví dụ như là sẽ liên tục báo cáo cho anh chị về đầu mỗi ngày giao dịch, rồi buổi trưa ghi chú buổi trưa, và cuối ngày thì mình cũng sẽ có những cái daily report để cho anh chị biết được tổng thể những cái biến động của cổ phiếu hoặc là tài sản của mình trong ngày hôm đó một cách real time. Và anh chị sẽ luôn luôn biết được là ví dụ như ngày hôm đó cổ phiếu nào trong danh mục mình tăng nhiều, hoặc là cổ phiếu nào trong danh mục mình bữa hôm đó nó có những biến động giảm nhiều, hoặc là bữa hôm đó tài sản của mình thuận lợi tăng lên 2%, 5% trong phiên hay gì đó, hoặc là ngược lại thì bữa hôm đó thị trường biến động nhiều làm tài sản mình giảm. Thì cái module này nó sẽ giúp cho mình thấy sẽ thông báo cho mình kịp thời và rõ ràng nhất trong ngày giao dịch, để cho anh chị luôn luôn cảm thấy an tâm trong quá trình giao dịch bằng hệ thống giao dịch. Thì phía trên là mình nói về cái tổng thể về 4 cái module. Thì bây giờ mình sẽ đi vào phần chi tiết của từng module. Thì module thứ nhất đó là module về tạo lập và quản lý kế hoạch giao dịch. Thì ở đây là nó sẽ có một cái số nguyên tắc ở trên cái việc tạo lập và quản lý tín hiệu mua. Thì tại sao mà mình nói cái nguyên tắc này là tại vì ví dụ như từng thời điểm của thị trường, ví dụ như có khi thị trường giảm rồi cũng có một số anh chị mình sẽ có những cái tín hiệu mua bắt đáy hay là bắt đáy sớm, bắt đáy khi thị trường quá bán hay gì đó đồ vân vân. Thì cái module này thì Tâm sẽ nói rõ về nguyên tắc. Cái nguyên tắc đầu tiên ở trên cái module này đó là chỉ tìm kiếm cơ hội mua khi thị trường chung đang có xu hướng là tăng, hoặc là ít nhất là nó sẽ tăng ở trong cái time frame là giờ hoặc là ngày thì càng tốt. Chứ module này nó sẽ không phát tín hiệu mua khi thị trường đang bị bán tháo mạnh để tìm cơ hội bắt đáy. Thì đây là những cái nguyên tắc. Tại sao Tâm đưa ra những cái nguyên tắc đó là tại vì giả sử như thời điểm tháng 4 năm 2022, nếu anh chị có giao dịch nhiều cổ phiếu thì chị sẽ thấy được cái thời điểm đó, nếu mà mình thực hiện cái việc mà tìm điểm bắt đáy sớm là gần như là sẽ kéo dài một cái thời gian mà bị lỗ rất nhiều. Tại vì thị trường liên tục lao dốc và mình không biết ở đâu là đáy của thị trường. Thì để cho những cái rủi ro đó không có được trong hệ thống này, thì hệ thống này chỉ cung cấp tín hiệu mua khi thị trường chung có xu hướng hình thành xu hướng tăng đó. Thì cho nên nó sẽ loại bỏ cho mình cái việc mà mình vướng phải vào những cái thời điểm mà thị trường lao dốc rất là mạnh. Rồi cái nguyên tắc thứ hai đó là dựa vào ngữ cảnh thị trường. Thì cái module này nó sẽ đưa cho mình hai cái kế hoạch giao dịch. Một là giao dịch range, là giao dịch có một cái target phía trước
nó sẽ xác định trước, có nghĩa là khi mình mua là nó sẽ có được cái target phía trước, để khi mà cổ phiếu đạt được cái mức đó hay là gì đó thì nó sẽ ra tín hiệu bán cho mình, là có nghĩa là mình biết trước được cái lợi nhuận gần như tối đa của một cái giao dịch đó. Còn một cái plan thứ hai đó là giao dịch theo trend, có nghĩa là không có target. Đặc trưng của cái này là không có target. Thì tại sao có cái mình chia ra hai cái trường phái này, là tại vì nếu mà mình nhìn lại là khi mà thị trường mà đạt sự hưng phấn giống như là 2021, nếu mà giai đoạn đó anh chị mà giao dịch mà có target là gần như mình sẽ không đạt cái hiệu suất cao. Tuy nhiên nếu mà ngược lại trong những năm giống như là tháng 12 2022 là cuối cái đợt giảm của thị trường, hoặc là đầu của năm 2023, đó là những giai đoạn hồi đầu tiên của thị trường. Nếu mà mình thực hiện theo chiến lược mà mình theo trend, có nghĩa là mình tới khi nào mà mình thấy được cái điểm đảo chiều mình bắt đầu mới thoát, thì nó lại không hiệu quả bằng cái giải pháp là mình định trước cái target ở những cái vùng kháng cự để mình thoát khỏi cái giao dịch đó. Thì đó là một cái hai cái thời điểm của thị trường khác nhau, thì nó sẽ tạo ra những cái kế hoạch giao dịch khác nhau để nó tối ưu được cái hiệu suất lợi nhuận của mình trong cái thời điểm đó. Cái nguyên tắc thứ ba đó là 100% các cái tín hiệu giao dịch là có kế hoạch giao dịch cụ thể. Có nghĩa là tại vì đây là giao dịch theo nguyên tắc và theo rule, cho nên là sẽ tất cả các cái tín hiệu mua của anh chị đều có kế hoạch giao dịch đi theo, tại vì mình không có phải giao dịch bằng cảm tính. Rồi cái nguyên tắc thứ tư là sẽ dựa trên những cái nguyên lý về thị trường chung tăng, hoặc là những cái nguyên lý về tạo một cái thời điểm mua, thì nó sẽ làm sao nó sẽ kiểm soát cho anh chị là cái win rate là khoảng cỡ trung bình là khoảng 60% các tín hiệu là sẽ có lợi. Thì một phần khác thì Long sẽ giải thích cho anh chị về cái nguyên lý vì sao mình có khả năng chứng minh được là với cái việc mà giao dịch theo cái module này thì anh chị gần như là sẽ đảm bảo chắc chắn được cái tỷ lệ thành công của cái tín hiệu mình mua cho tới cái tín hiệu mình bán. Cái thời điểm mình bán là những cái giao dịch đó, ví dụ như 10 giao dịch là mình sẽ có được khoảng từ 6 giao dịch trở lên là mình sẽ có lợi. Thì đây là một cái ví dụ cụ thể về cái màn hình hiển thị tại cái trên board. Đầu tiên là mình thấy là giao dịch bên trái màn hình của mình là giao dịch trend, là giao dịch có target. Ví dụ như cái giao dịch khuyến nghị mua hoa sen vào ngày 23 tháng 4 thì giá mua là 19.6 và cái giá hiện tại là khoảng 20. Thì giao dịch này là giao dịch trend, cho nên mình sẽ thấy được cái chỗ mà mục tiêu là ghi là 21.3, là có nghĩa là khi mà giá đạt ở 21.3 là sẽ có tín hiệu bán đó. Thì ngoài ra thì nó sẽ có những cái thông số khác để ghi nhận về lợi nhuận hiện tại và ngày mua, tỷ lệ thắng rồi vân vân. Thì trong một cái bài khác khi mà mình hướng dẫn chi tiết về cái cách sử dụng cái bot giao dịch này thì mình sẽ đề cập chuyên sâu hơn trong cái phần giải thích này. Nhưng mà phần này thì mình chỉ nói sơ về cái hệ thống giao dịch, cho nên mình sẽ không nói chuyên sâu về cái phần những cái thông số phía về sau. Cái bên phải của mình là một cái giao dịch mua về cổ phiếu GMD GMDF. Thì đây là giao dịch trend, thì mình sẽ thấy được hai cái demo mình rất là dễ thấy, đó là cái mục tiêu đây là ghi là follow trend chứ không có phải là một cái giá cụ thể. Cái module thứ hai đó là module chọn lọc cổ phiếu tối ưu cho danh mục. Thì sau cái module 1 tạo lập cho mình những cái cơ hội mua bán rất là nhiều, thì mình cần phải có một cái module để cho mình chọn lọc cụ thể cái thời điểm real time, đó là mình nên chọn những cái ứng cử viên cổ phiếu nào bỏ vào danh mục mình để mình đạt một cái hiệu suất tối ưu nhất. Thì cái module này nó sẽ thực hiện cho mình cái chọn lọc những cái cổ phiếu đó. Thì cái nguyên tắc là
của cái module này, đầu tiên là cái module này sẽ giúp cho mình phân tán rủi ro bằng cách phân bổ cái danh mục trên nhiều cổ phiếu để cho mình hạn chế rủi ro tập trung trên một cổ phiếu. Thì ở trên cái hệ thống này thì mình sẽ cho hai cái chế độ. Đầu tiên, cái chế độ thứ nhất là cái chế độ là mình sẽ theo cái thiết lập cá nhân của mình. Có nghĩa là anh chị có thể là mình sẽ thiết lập là ví dụ như mình mua tối đa là 6 cổ phiếu, 8 cổ phiếu, hoặc 4 cổ phiếu, hoặc là 10 cổ phiếu, tùy theo tài sản của mình. Rồi mình có thể thiết lập là những cổ phiếu nào, danh sách những cổ phiếu nào mình cho phép bot con robot là nó chọn lọc cho mình trong cái rổ đó thôi. Ví dụ trong cái rổ là 50 cổ phiếu đó là những cổ phiếu mình yêu thích, thì bot chỉ được thực hiện tạo lập những tín hiệu mua và đề xuất cho mình trên cái tài sản của mình dựa trên 50 cổ phiếu mình yêu thích đó. Thì đó là những thiết lập cá nhân dựa theo cá nhân của mình. Ngoài ra thì để cho những cái có một số anh chị khác thì mình chưa có một số nguyên tắc về chọn lọc cổ phiếu, thì bot sẽ có một cái nguyên tắc đề xuất cho mình luôn. Nếu mà anh chị chưa biết những cái việc thiết lập cá nhân đó thì hệ thống có một cái giải pháp dựa trên định lượng và những cái thống kê, thì nó sẽ đề xuất cho mình cụ thể những cổ phiếu nào mình nên bỏ vào danh mục của mình trong thời điểm đó. Đó là một cái giải pháp tự động. Thì cái nguyên tắc của module thứ hai này nó sẽ là, đầu tiên nó sẽ là sự phân bổ ngẫu nhiên dựa trên định lượng. Có nghĩa là những cổ phiếu nào có tương thích với cái chiến lược này cao nhất sẽ được ưu tiên bỏ vào danh mục của mình. Tại vì một cái nguyên tắc giao dịch thì nó sẽ thường là phù hợp trên một tập những cái cổ phiếu nào đó, chứ không phải là phù hợp hết toàn thị trường. Cho nên cái nguyên tắc này sẽ là cái đảm bảo là sự phân bố ngẫu nhiên. Tại vì thị trường nó sẽ liên tục có những cái ngẫu nhiên, cho nên là nó sẽ vừa đảm bảo cho anh chị là cái sự phân bố ngẫu nhiên trên định lượng, rồi ưu tiên cho nhóm cổ phiếu mạnh có tín hiệu trước. Nghĩa là trong một cái, nếu mà mình để ý lại trong một cái trend tăng của thị trường thì những cổ phiếu đầu tiên nào tăng trước thường là những cổ phiếu mạnh, là cái trend nó thường là cái trend đi dài. Thì cổ phiếu cái việc chọn lọc này nó sẽ ưu tiên cho những cái nhóm cổ phiếu mạnh, có nghĩa là có phát sinh tín hiệu mua trước thị trường, thì nó sẽ ưu tiên trước cho mình bỏ vào danh mục. Rồi cái ưu tiên về tỷ lệ thành công cao, rồi ưu tiên về cái kỳ vọng về lợi nhuận cao, thì nó sẽ dựa vào những cái nguyên tắc đó thì nó sẽ chọn lọc cho mình số lượng cổ phiếu để mình bỏ vào khớp với cái danh mục của mình. Thì đây là cái màn hình cụ thể về chọn lọc cổ phiếu tối ưu trong danh mục hiện tại bây giờ. Ví dụ như hiện tại bây giờ thì trên danh mục của bot sẽ khuyến nghị cho mình chọn lọc cho mình là 8 cổ phiếu, đó là DCM, Hòa Phát, Hoa Sen, EDI, ITA và MB Bank, VAB, VND. Và đương nhiên là phía trên nó sẽ cập nhật cho anh chị này từng cái giá hiện tại, giá mua, tỷ trọng, và cập nhật luôn mình những cái profit so với giá hiện tại như thế nào. Bên dưới là lời lỗ trên tổng danh mục của mình thế nào, và tỷ trọng cái cổ phiếu, cái số tiền trên cổ phiếu mình đang chiếm cái tỷ trọng bao nhiêu. Đó thì mình sẽ thấy được ở những cái chức năng này ở trên cái hệ thống giao dịch tại Kettingbot. Cái module thứ ba đó là module điều phối tỷ trọng giao dịch trung tâm. Thì module này sẽ giúp cho mình là hạn chế những cái sụt giảm tài sản khi cái sự kiện bất ngờ xảy ra. Thì cái module này sẽ giúp cho mình xử lý những cái vấn đề đó tối ưu nhất. Thì module này nó sẽ dựa trên các cái chỉ báo hoặc là định lượng thống kê về độ biến động thị trường vân vân, sẽ rất là một số cái nguyên tắc cụ thể. Nó sẽ đề xuất cho mình là tỷ trọng giải ngân tối đa cho cái ngữ cảnh hiện tại là bao nhiêu %. Ví dụ như tỷ theo những cái đó thì trong cái
những cái biến động trong cuối tháng 4 với đầu tháng 5, cuối tháng 4 trở lại đây, thì cái tài sản của mình từ cái giá trị cao nhất xuống cái giá trị mà thấp nhất có thể chỉ biến động trong vòng khoảng 3-4%. Đó là một con số rất là ít. Nếu mà anh chị có giao dịch trong cái khoảng thời gian mà tháng 4 với đầu tháng 5 trở lại đây, mình sẽ thấy nếu mà mình có giao dịch và mình có nắm giữ cổ phiếu thì thường tài sản của mình có thể là biến động từ 10-15%. Đó là những cái anh chị mà có thể là giữ cổ phiếu tiền mặt. Còn nếu anh chị mà nếu mà full margin thì có khả năng là những cái biến động tài sản mình sẽ bị cao hơn. Đó thì cái module này sẽ giúp cho mình nhận biết được những cái thời điểm đó để mình đưa ra những cái tỷ trọng để mình kiểm soát được những cái độ biến động tài sản của mình nó tối ưu nhất. Đó thì cái mục đích duy nhất của cái module này đó là khi thị trường tích cực là tín hiệu này sẽ đề xuất trước cho mình là thời điểm nào là nên tăng kích thước tài sản nắm giữ cổ phiếu. Ví dụ như hiện tại bây giờ 25% thì đương nhiên sẽ tới một cái giai đoạn là tín hiệu này, cái module này nó sẽ đề xuất cho mình là 50%, 75 hoặc là 100% để mình tối đa cái sinh lời trong cái tài sản của mình, chứ không thể nào mà mình cứ an toàn ở mức 25% thì nó sẽ phí cái phần tài sản của mình. Và ngược lại thì khi thị trường rủi ro, ví dụ như khi mà mình đang nắm giữ 100% thì sẽ tới giai đoạn mình sẽ cần thấy được thị trường rủi ro thì giảm xuống là 75, 50, 25%, hoặc là có thể là quy hành tiền mặt luôn, để giống như là tháng 4 2022 trở đi thì hệ thống có thời điểm là khoảng 1 tháng gì đó là sẽ đưa cho anh chị về cái điều phối cái tỷ trọng của mình về nắm giữ 100% tiền mặt trong giai đoạn đó, để anh chị vượt qua một cái có thể là một tháng tới 1 tháng nửa giảm mà mình không bị tác động trong tài sản của mình. Đây là cái ví dụ về cái điều phối cái tỷ trọng giao dịch trung tâm. Thì trong mỗi cái tín hiệu về cái ghi chú đầu ngày và ghi chú giữa ngày và ghi chú cuối ngày thì hệ thống sẽ có một cái ghi chú sideboard ở phía dưới để anh chị biết được là hiện tại bây giờ là tỷ trọng đề xuất của cái tài sản trên cổ phiếu của mình là khoảng bao nhiêu phần trăm. Thì hiện tại bây giờ trên cái hình phía trên là khoảng 25%. Và cái module đây là module thứ tư và cũng là module cuối cùng, là có nghĩa là mọi kế hoạch, mọi chiến lược mình đang chuẩn bị rất là đầy đủ ok, nhưng mà phải cần một cái người thực thi chiến lược và tuân thủ chiến lược một cách nhất quán và tuyệt đối. Thì con người mình thì thường hay bị về cảm xúc hoặc là một số cái tin tức, hoặc là có thể là mình nghe một số cái tin đồn gì bên ngoài làm gây lên cho những cái biến động về cái cảm xúc của mình nó không ổn định, thì mình sẽ cần thì hệ thống cái module này sẽ giúp cho mình, hỗ trợ cho mình vận hành, ví dụ như từ cảnh báo, từ report, về từ cái quản lý những cái biến động về cổ phiếu tài khoản, để giúp cho mình an tâm và mình sẽ có những cái duy trì được những cái trạng thái tâm lý ổn định để mình tuân thủ theo từng cái kế hoạch giao dịch, từng cái việc mua, việc bán, để cho mình đảm bảo đạt được cái hiệu suất theo giống như hệ thống. Ví dụ như đương nhiên là nếu mà mình giao dịch bằng tay thì đương nhiên sẽ có những cái thời điểm chắc chắn là anh chị sẽ thấy tín hiệu mua, anh chị cảm thấy là cổ phiếu này là cổ phiếu không tốt, nghe tin xấu, hoặc là giá này cao, mình không muốn mua nữa. Nhưng mà thường những cổ phiếu như vậy thì lại có những giai đoạn mình sẽ thấy nó sẽ tăng trưởng rất là dài, hoặc là có những thời điểm mình thấy cổ phiếu này rất là tốt và tính tích tốt, báo cáo kết quả kinh doanh tốt, rồi tiềm năng tốt, mình lại rất là thấy hấp dẫn. Mình ví dụ như chỉ đơn giản là cũng cùng có tín hiệu mua, nhưng mà hệ thống cho anh chị mua 25% nhưng mà mình lại mua 100%, mà giao dịch đó thị trường lúc đó lỗ, là nó sẽ tạo ra những cái sai khác về tài sản, nó sẽ rất là xa nhau rồi. Chứ đừng nói là cổ phiếu ví dụ như thị trường
hệ thống cho anh chị là bán mà mình lại mua, là đương nhiên cái sự sai khác nó lại càng lớn đó. Sai khác là ở chỗ là sai khác ở cổ phiếu mình giải ngân, với sai khác ở cái tỷ trọng mình giải ngân. Hai cái sai khác nó sẽ tạo ra một cái sai khác tài sản rất là lớn. Cho nên hệ thống này nó sẽ giúp cho mình vận hành cái chiến lược đó vừa đúng cái cổ phiếu gì, đúng cái tỷ trọng cho mình, để đảm bảo cho mình duy trì được cái hiệu suất lợi nhuận đúng như hệ thống đó. Thì cái module này nó sẽ bao gồm các cái tín hiệu report, như là ví dụ như đầu ngày mình sẽ có những cái tin về morning note để anh chị biết được là ngày hôm qua mình đã giữ tới hôm nay mình đã giữ những cổ phiếu nào trong danh mục của mình, và cái tài sản hôm qua tới hôm nay nó có biến động được như thế nào, để mình có khả năng theo dõi một cách nó giống như một cái trợ lý giúp cho anh chị là cập nhật liên tục cho anh chị về những cái biến động tài sản trong danh mục của mình. Rồi tới trưa là sẽ có một cái tin về ghi chú vào buổi trưa lên note, để anh chị biết được tổng thể tài sản hồi sáng tới giờ thì tài sản của mình là biến động tăng giảm như thế nào, rồi những cổ phiếu nào trong danh mục mình tăng, những cổ phiếu nào trong danh mục mình giảm giá hay gì đó, để mình thấy rõ được. Dù mình không có theo dõi thị trường nhưng mình vẫn biết rõ được có người đang theo dõi và đang hỗ trợ cho mình quản lý cái danh mục của mình. Và đương nhiên là cuối ngày sẽ có một cái tin về daily report, cũng sẽ báo cáo cho mình là tổng thể cái tài sản hôm đó sẽ là tăng giảm bao nhiêu %, và những cổ phiếu nào đang tác động trong cái việc tăng giảm đó, thì mình sẽ thấy rõ được cái vấn đề đó. Rồi những cái loại tin nhắn thứ hai đó là những cái tin báo cáo về cổ phiếu tăng giảm bao nhiêu %. Đương nhiên là nếu mà mình chỉ thấy được cái tin nhắn đầu ngày, giữa ngày và cuối ngày thì đương nhiên là anh chị cũng sẽ không cảm giác an tâm. Ví dụ như không thể nào từ sáng tới chiều cho mình nói có một cổ phiếu tự nhiên tôi giảm 7% tôi không biết, thì cái đó là những cái mà mình cảm giác không an tâm. Thì đây là những cái tin nhắn sẽ giúp cho mình cập nhật được những cái thông tin đó. Ví dụ như trong phiên hôm đó cổ phiếu nào tích cực tăng 2%, 5%, 7% thì nó sẽ báo cho mình từng cái nấc thang, từng cái level như vậy để mình biết được và mình theo dõi được cổ phiếu đó. Và đương nhiên ngược lại thì những cổ phiếu nào nó có những cái biến động giảm hơi đột biến so với bình thường thì boss cũng sẽ thông báo cho mình để mình nhận biết được điều đó. Và một cái loại thứ hai đó là cái tin nhắn về tăng giảm của tổng tài sản, có nghĩa là những cổ phiếu riêng lẻ nó sẽ biến động đột biến thì sẽ thông báo cho mình. Và trong phiên nếu mà tài sản của mình ngày hôm đó ví dụ như thị trường tích cực thì hệ thống cũng sẽ cập nhật cho anh chị real time về cái trạng thái tài sản của mình. Ví dụ có những thời điểm ngày đó tài sản mình tăng lên 2, 5%, 7% rất là tích cực, thì hệ thống sẽ thông báo cho mình để anh chị nhận biết được những cái vấn đề đó. Và đương nhiên ngược lại thì những cái ngày mà thị trường biến động nhiều làm giảm cái tổng tài sản của mình thì hệ thống cũng sẽ thông báo cho mình. Cái chức năng thứ ba của cái module này đó là truy vấn danh mục cổ phiếu và tài sản tức thời trong phiên. Thì hiện tại bây giờ nếu mà anh chị muốn mà sẽ có nhiều anh chị không phải là lúc nào mình cũng real time mình ngồi được trên bàn để mình theo dõi 100% cái tài sản của mình trên cổ phiếu. Thì để mà mình theo dõi tài khoản của mình thì anh chị đương nhiên là mình sẽ phải cần truy cập vào cái mở máy tính hoặc là mở điện thoại, mở app giao dịch lên, thì mình sẽ vô phần truy vấn tài sản hoặc là truy vấn cổ phiếu đồ vân vân. Thì cái này nó sẽ làm cho mình có thể là mình sẽ bị nhiều lúc mình chỉ cần là mình đang rất là bận, mình chỉ cần muốn là nhấn một cái nút nào đó để mình biết được cái về tổng thể cái danh mục mình giờ sáng giờ cổ phiếu nào tăng giảm như thế nào, và sáng giờ tài sản của tôi đang lời hay lỗ. Nhưng mà nếu mà mình cần thao tác là đăng nhập vào tài khoản, rồi vô cái phần quản trị danh mục, rồi vô về danh mục cổ phiếu, danh mục tài sản, rồi nhìn rất là nhiều thông số trên đó để mình nhận biết ra một vấn đề thì nó sẽ rất là lâu. Thì
để hỗ trợ cho anh chị cái việc mà cập nhật được những cái này nhanh chóng nhất, thì bot có tại cái trên bot sẽ cung cấp cho anh chị trong một nút nhấn, anh chị sẽ thấy được danh mục của mình đang nắm cái gì và biến động như thế nào từ sáng tới giờ trong một nút nhấn, và tài sản của mình sáng tới giờ lời lỗ như thế nào nó sẽ hiển thị ngay lập tức thông qua cái việc trong một nút nhấn là anh chị sẽ thấy được các cái thông tin đó. Rồi cái tiện ích cuối cùng đó là cái tiện ích về hành động nhanh. Thì trong giao dịch thì hồi nãy Tâm cũng có nói, thì có những thời điểm thí dụ như tự nhiên có những thời điểm mình thấy thị trường đang bán tháo nhanh, và nhiều lúc là cái thời điểm có thể là cái thời điểm đó từ đầu năm tới giờ tài sản của mình nó lời nhiều rồi, anh chị cũng đang muốn đợi một cái thời điểm nào đó để anh chị thoát ra thị trường, tại vì cái trend nó đang còn rất là dài, thì mình không thể nào mà thoát sớm trước thị trường, giống như là gọi là chạy, ta gọi là cái câu là đèn chạy trước ô tô gì đó, thì mình cứ không thể nào là tự nhiên thị trường như nay 2022 đang tăng đùng đùng như vậy mới đầu năm mà mình thấy rủi ro quá thôi tôi thoát sớm, là đương nhiên là mình đợi cả năm cũng khi nào thấy lại cổ phiếu quay lại. Cho nên mình không, cái việc thoát sớm nó cũng là đau khổ, cũng có khi còn nhiều hơn cái việc anh chị cắt lỗ nữa. Nếu mà mình giao dịch thường xuyên mình sẽ thấy vấn đề đó. Thì nhưng mà nếu mà mình để cho thị trường đã bắt đầu có tín hiệu quay đầu bán rồi, mà nếu mà mình còn chần chờ, ví dụ như lúc đó mà mình còn chần chờ là ok mình phải coi lại danh mục, mình phải làm sao để mình thực hiện bấm bán để mình đặt giá rồi cho nó ok, cho nó được hay không, nó làm nhiều lúc nó lại miss đi những cái việc, cái thời điểm thoát tốt nhất cho mình. Thì tiện ích này có những tiện ích giống như là golden, là trong một nút nhấn anh chị bấm và bấm chữ nút xác nhận là bot sẽ thực hiện bán tất cả những cái cổ phiếu của mình trên danh mục để nhanh chóng thoát ngay lập tức, quy cái tài sản cổ phiếu mình thành tiền mặt để anh chị ngay lập tức thoát khỏi thị trường và không bị biến động thị trường. Hoặc là có những cái tiện ích về mua, giống như có những thời điểm mình đang đi ra ngoài tự nhiên mình thấy một cái cơ hội nào đó hoặc là cái gì đó rất là hấp dẫn và giá cũng đang hấp dẫn, mình muốn mua nhanh, không lẽ thời điểm đó chị đang đi ngoài đường thì lại phải mở cái màn hình máy tính lên, laptop nhập password các thứ, thì tới lúc mình vô được cái lệnh mua rồi giá đang dư trần rồi thì không thể nào mà mình mua được. Thì tín hiệu này, thì cái tiện ích này sẽ giúp cho anh chị thao tác trên điện thoại trong một nút nhấn là anh chị ngay lập tức có khả năng vô lệnh được trong tài khoản giao dịch của mình đó. Thì vân vân. Thì những tiện ích này thì Tâm sẽ đề cập chi tiết trong cái phần mà giới thiệu chi tiết về bot giao dịch. Thì hôm nay mình chỉ nói sơ qua phần đó thôi đó. Thì đây là những cái thông báo về thông tin mà nãy slide trước Tâm có đề cập cho anh chị. Thì đây là những cái thông tin mà nếu anh chị giao dịch với cái bot, anh chị sẽ thấy được những cái tin nhắn này. Ví dụ như morning note là những cái thông tin đầu ngày, thì anh chị sẽ thấy được là ngày hôm đó là danh mục hiện tại bây giờ là như thế nào, có những cổ phiếu nào và cái tỷ trọng trung tâm là như thế nào. Và tới buổi trưa là đương nhiên mình sẽ có được cái daily report, daily profit của mình là ngày sáng tới trưa giờ tài sản mình tăng như thế nào. Rồi upstock là những cổ phiếu nào từ sáng giờ đang tăng, rồi những cổ phiếu nào giảm thì nó cũng tương tự, nó sẽ thông báo cho mình để mình biết được cái danh mục. Dù anh chị không cần phải theo dõi trên bảng điện 100%, anh chị theo những tin nhắn này mình cũng có khả năng an tâm biết được danh mục mình đang được kiểm soát quản trị tốt. Và cuối ngày đương nhiên mỗi cuối ngày sẽ có những cái thông báo về cuối ngày để mình biết được cái ngày hôm đó như thế nào đó. Và bên dưới là các cái tin nhắn về cái việc mà những cái biến động tăng giảm của cổ phiếu bất thường hoặc là tài sản, nó sẽ thông báo cho mình theo những cái tin nhắn bên dưới. Còn đây là các cái tin nhắn về những cái hành động mua bán. Ví dụ như đương nhiên khi mà có tín hiệu mua thì nó sẽ báo cho anh chị về cổ phiếu đó và số lượng mua bao nhiêu, rồi tín hiệu bán, còn nó sẽ tương tự như vậy, nó sẽ có cho anh chị rõ ràng. Rồi bên tay phải của mình sẽ là cái
mình sẽ có thể là truy vấn nhanh chóng để cái danh mục mà bot đang đề xuất cho mình hiện tại là những cổ phiếu nào. Rồi đây là cái giao diện các cái chức năng có trên cái bot hỗ trợ giao dịch tại cái bot này ở trên thị trường cổ phiếu. Thì ở đây mình sẽ có ví dụ như get portfolio là có nghĩa là lấy cái danh mục hiện tại bây giờ, và đương nhiên là ngoài ra thì portfolio thì mình có thể set up theo cái cá nhân của mình, giống như hồi nãy Tâm có đề xuất là Tâm có đề cập đó là cái chức năng này nó sẽ cho mình thiết lập, một là thiết lập tự động theo hệ thống, hai là thiết lập theo cá nhân hóa của mình. Thì mình có dựa vào những cái tính năng này trên bot thì mình sẽ có thể là thực hiện theo đúng cái ý đồ của mình đang muốn. Thì ngoài ra thì có chức năng là buy nhanh nè, sell nhanh, rồi golden. Rồi bên dưới thì sẽ có những cái chức năng về lấy cái danh mục, lấy cái thông tin về danh mục hiện tại của mình đang nắm giữ, danh mục cổ phiếu hiện tại của mình, rồi lấy cái thông tin về tài sản của mình hiện tại bây giờ là đang như thế nào, nó truy vấn vô tài sản của mình để mình biết được hiện tại bây giờ từ sáng giờ ví dụ tài sản mình đang tăng hay là đang giảm như thế nào thì mình sẽ biết được. Ngoài ra thì nó sẽ có 3 cái tiện ích golden thì nãy Tâm có đề cập rồi, là có nghĩa là nhanh chóng cho mình là bán những cái cổ phiếu trên danh mục của mình để mình nhanh chóng thoát ra khỏi thị trường. Rồi cái tiện ích kế tiếp đó là get query, là có nghĩa là nếu mà trong ngày có những cái lệnh tay mình đang đặt mà nó chưa khớp hoặc là chưa khớp hết, khớp một phần gì đó, thì có những thời điểm anh chị, nếu mà anh chị có thực hiện giao dịch thường xuyên, mình sẽ thấy là khi mà mình thao tác, mình tìm kiếm những cái lệnh này trên cái web giao dịch, trên những cái app giao dịch, thì mình sẽ cảm thấy là nó hơi khó khăn, là nhiều lúc nó lật qua từng trang một làm cho mình kiểm soát khó, nhiều lúc sót lại cái lệnh mà mình quên hủy hay là cái gì đó. Thì đây là cái chức năng nó sẽ filter cho mình ngay lập tức là thời điểm đó mình đang còn những cái lệnh nào chưa khớp, và nó sẽ filter cho mình. Và tương tự là sẽ có những cái chức năng là clear nhanh những cái lệnh chờ đó, để ngay lập tức là mình biết được là tôi đã xóa toàn bộ tất cả các lệnh chờ khớp và tôi có quyền đặt lại một cái lệnh mới theo ý muốn của tôi, mà mình không phải sợ mình bị kẹt lệnh lại hay là như thế nào. Thì cái tiện ích này nếu mà mình trading thường xuyên thì mình sẽ thấy nó rất là hữu ích. Còn đặc biệt là những tiện ích này nó sẽ có lợi cho những anh chị nào nếu mà giao dịch trên thị trường phái sinh, thì mình sẽ càng thấy là cái tiện ích này nó có lợi. Tại vì ngày trước thì Tâm cũng chia sẻ lại một cái thực tế Tâm đã từng trải qua là Tâm trên thị trường giao dịch phái sinh. Thì ngày hôm đó mình có vị thế phái sinh, mình đang có vị thế không nhớ là long hay short, mình thực hiện một cái lệnh bán chờ ở một cái mức giá cao nào đó, mà sau đó là Tâm cũng giá nó chưa tới điểm đó và cái lệnh đó nó đang còn hiệu lực, Tâm chưa xóa đi. Cái tự nhiên tới một cái thời điểm mình cảm giác thị trường rủi ro quá, cái mình lại nhập vô một cái lệnh tay nữa là mình chốt lời cái vị thế mình đã mở phía trước đó. Thì sau đó là mình đinh ninh là mình đã chốt lời, mình an tâm ở ngoài thị trường. Nhưng mà tự nhiên tới cuối phiên thì Tâm mở ra kiểm tra lại cái trạng thái tài sản của tài khoản của mình, thì mình cảm thấy mình đang bị loss. Thì sau một thời mình tìm hiểu thì mình mới biết được là do một vài cái lệnh chờ của mình đặt mà mình quên xóa đi, thị trường nó biến động ngược lên, mình khớp những cái lệnh đó thì nó gây ra những cái việc loss ở cuối phiên. Cho nên trong những cái giao dịch, cho nên mình cần phải kiểm soát những cái lệnh chờ chưa khớp. Đó là một trong những cái hành động mình cần phải kiểm soát trong quá trình giao dịch của mình. Thì đây là những cái tính năng mà sẽ giúp cho chị quản lý nhanh chóng những cái việc mà truy vấn lại những cái đó, hoặc là xóa đi những cái lệnh chờ đó một cách nhanh chóng. Và đây là đương nhiên là cái hồi nãy giờ mình chia sẻ thì cũng nhiều rồi. Thì đây là cái slide cuối. Thì đây là
đương nhiên khi mà mình tiếp cận vào một hệ thống hoặc là một cái phương pháp giao dịch thì cái mà tương lai thì đương nhiên là mình sẽ, nhiều lúc anh chị sẽ nói là ok tương lai tôi chưa biết, nhưng mà đương nhiên là để cho mình chắc chắn hơn thì đương nhiên là chúng ta cần phải có được những cái số liệu hoặc là những cái thời gian họ giao dịch thực tế của quá khứ nó đã hiệu quả rồi thì mình mới an tâm, là mình mới có khả năng là hy vọng được là tương lai mình có khả năng kiếm lời được. Chứ đương nhiên là nếu mà anh chị tiếp cận với một cái phương pháp giao dịch mà đầu tiên là thứ nhất là không có được những cái thông số backtest, ví dụ như là quá khứ tới giờ, ví dụ 5 năm 10 năm trở lại đây là giao dịch theo cái rule đó là có lợi nhuận hay không, thì đương nhiên là mình sẽ không thể nào an tâm trong quá trình mình áp dụng cái chiến lược hoặc những cái quy tắc giao dịch đó. Thì đây là cái thông số thực tế thì Tâm có thực hiện cả real time và cả backtest để cho ra cái thông số này. Đầu tiên đó là cái K là cái lợi nhuận bình quân theo năm, để sẽ kép thì nó sẽ trong hơn 4 năm trở lại đây thì nó đạt khoảng trên 30%. Rồi cái win rate là khoảng 6%. Thì win rate này thì sẽ một bài khác thì Tâm sẽ đề cập cho anh chị là tại sao một cái phép tính nào đó, một cái phương pháp phép tính cụ thể nó sẽ đưa cho anh chị chắc chắn được ra được cái con số mà 60% tỷ lệ thắng này. Rồi cái thông số thứ ba là cái thông số max drawdown. Có thể là nếu mà một số anh chị mà mình đầu tư trên thị trường thật sự mình chưa có để ý thông số này nó liên quan tới vấn đề là kiểm soát rủi ro. Có nghĩa là ví dụ như đương nhiên trong quá trình giao dịch của mình muốn là tài sản mình sẽ tăng từ và đi lên theo mỗi năm, và đương nhiên không thể nào là tránh khỏi những cái giai đoạn là tài sản của mình bị sụt giảm. Có những giai đoạn thị trường xấu nó sụt giảm xuống, thì đương nhiên là những cái đoạn sụt giảm đó là mình muốn là những cái rủi ro thấp nhất, thì cái thông số này nó thể hiện cái việc đó. Thông số này 13.9% có nghĩa là cái giai đoạn thị trường là xấu nhất hoặc là biến động đột ngột nhất thì nó cũng chỉ làm cho ảnh hưởng cho anh chị là khoảng 14%. Rồi sau đó là mình sẽ tài sản của mình sẽ là đi ngang, và là sau đó nó sẽ tăng trở lại. Bên đây thì là Tâm chưa có đề cập một cái thông số, có một cái thông số nữa đó là macro down duration, có nghĩa là cái thời gian cao nhất để sau cái giai đoạn mà mình bị sụt giảm tài sản xuống thì mình cần phải biết được mình phải cần biết một cái thông số nữa, đó là cái khoảng thời gian bao lâu thì tôi lại quay lại cái đỉnh cũ. Ví dụ như theo khái niệm của một số anh chị nó là giống như tài sản của tôi sẽ về bờ. Đương nhiên là về bờ ở đây là về lại cái đỉnh cũ á, về lại cái đỉnh tài sản của mình để mình thiết lập nên những cái đỉnh tài sản mới. Thì cái thông số của hệ thống này á, là cái macro down duration là cái thời gian để mình quay lại cái đỉnh cũ là nằm ở khoảng dưới 3 tháng. Có nghĩa là nếu mà trong một cái giai đoạn nào đó tài sản của mình nó hoặc là thị trường nó gặp một số cái sự kiện gì đó nó làm sụt giảm tài sản của mình, thì nếu mà anh chị vẫn duy trì cái phương pháp giao dịch này theo đúng cái quy tắc này thì trong vòng tầm khoảng tối đa 3 tháng thì tài sản mình nó có khả năng quay lại cái đỉnh cũ đó và tạo lên những cái đột biến cao hơn. Đó thì bên dưới là thêm một số cái thống kê khác, đó là trong 4 năm trở lại đây, kể cả năm 2022, nếu chị thực hiện đúng những cái quy tắc giao dịch này và thực hiện theo bot giao dịch thì là 100% các năm là trong 4 năm trên đây là sẽ đều có lợi nhuận và sẽ lớn hơn được 25%, kể cả năm 2022. Vì những năm thuận lợi nhất giống như là năm 2020, 2021 rồi thì đương nhiên năm thuận lợi biến động cao hơn thì lợi nhuận mình sẽ đạt được cao hơn. Đó thì đây là những cái thông số về hiệu suất backtest của hệ thống. Và đây là một cái slide thì nếu mà hiện tại bây giờ thì anh chị nếu mà hồi trước giờ
Tâm thường hay chia sẻ với nhiều cái khách hàng, thì nếu mà trước giờ thật sự đầu tư là gì? Đầu tư là làm sao mình kiếm lợi nhuận. Nếu mà trước giờ, ví dụ như trước giờ trong 2-3 năm trở lại đây mình đầu tư theo phương pháp của mình, hoặc là theo một cái đề xuất, hoặc là theo một cái phương pháp nào đó, mà nếu mà mình cảm giác là tài sản của mình không thể nào tăng, hoặc nó biến động quá bất thường, hoặc là mình cảm giác là mình rất là stress, mình cảm giác là rất là mệt mỏi trong cái việc mà theo dõi thị trường, hoặc là phân tích những cái tin đồn, rồi xem xét những cái sự kiện nó rất là cảm giác stress, thì anh chị hãy thử một lần mình thay đổi thử một cái phương pháp, một cái thói quen giao dịch. Hãy cùng với các trên bot để cùng thực hiện theo cái giải pháp giao dịch này, giải pháp giao dịch mới, để mình xem coi là cái con đường đầu tư của mình nó có thực sự là quá rủi ro, hay là nó sẽ đúng như những lời mà các trên bot đã nói, là sẽ giúp cho anh chị là đầu tiên là an tâm trong quá trình đầu tư. Mình sẽ cảm giác là không có quá mệt mỏi với những biến động hoặc những cái tin tức của thị trường, tại vì mọi thứ bot sẽ đề xuất cho anh chị và xử lý cho anh chị từng cổ phiếu, từng cái thông báo về tài sản thì bot sẽ thông báo cho anh chị. Rồi ngoài ra là đương nhiên những giai đoạn thuận lợi thì với phương pháp giao dịch có hệ thống quy tắc, sẽ khi thị trường thuận lợi chúng ta sẽ không bị miss những cái cơ hội lợi nhuận, thì làm cho tài sản của mình sẽ tăng rất là đều trong thị trường tốt. Thì anh chị hãy cùng một lần mình thay đổi cái thói quen giao dịch để cùng cải tiến mình từ cái phương pháp mình đầu tư một cách chuyên nghiệp hơn. Thì hãy tham gia cùng với các trên bot để tìm kiếm những cái lợi nhuận bền vững và lâu dài hơn. Thì tới đây thì mình xin kết thúc cái buổi livestream hôm nay. Thì cảm ơn các anh chị và các bạn đã theo dõi cái buổi chia sẻ về cái giải pháp giao dịch toàn diện về thị trường cổ phiếu có tại các trên bot. Thì nếu các anh chị và các bạn có cảm thấy là cái sản phẩm này hay và mình đang muốn tìm kiếm một cái cơ hội để hợp tác, thì mình có khả năng liên lạc với thông tin bên dưới thông qua số điện thoại hoặc là email, để anh chị có thể là chúng tôi sẽ liên lạc với anh chị và đưa cho anh chị một số cái thông tin để mình có khả năng tham gia với các trên bot. Nếu anh chị ngoài ra thì anh chị nếu mà anh chị có những cái câu hỏi thắc mắc thì mình có thể comment bên dưới hoặc là gửi email, thì các trên bot sẽ hỗ trợ cho anh chị và trả lời chi tiết với những cái vấn đề đó. Chào các anh chị và các bạn. Anh chị vui lòng like và share cho các trên bot nhé. Chào anh chị.